Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh niếp với nhân thịt nè, vừa ngon mà mềm dẻo. Với cái cách làm này thì mình thấy để qua ngày bánh vẫn mềm ngon luôn. Ăn cùng với nước mắm chua ngọt nữa, nó ngon mà nó không có bị ngán, dễ làm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g bột nếp ha. Bên đây là mình có 100g bột gạo hai loại là 300g. Mình có 500ml nước cốt dừa, một chút muối. Rồi bây giờ pha bột, các bạn sẽ cho bột gạo vô trước nè, mình cho muối vô, sẽ thêm nước cốt dừa từ từ vô ha, để mình hòa tan cái phần bột này cho nó dễ mịn cho vô một lần thì nó khó mịn. Mình trộn từ từ vậy nè. Đây chính là cái cách lấy trùng bột giúp cho bánh của mình nó mềm dẻo. Ngoài cái nước cốt dừa thì các bạn cũng có thể dùng nước lọc nha, vì mình thích cái độ béo béo cho nên là mình dùng nước cốt dừa. Cái bánh miền Tây có nước cốt dừa thì ăn nó mới ngon, và cái lớp bột nó cũng mềm hơn nữa đó. Để bột đó cho nó nghỉ. Bên đây là mình có 50g bún tàu khô một gói là vậy nè, gói nhỏ nhỏ vậy đó, ngâm nước cho nở mềm. Mình có thêm chút thịt nạc xay và một ít tôm khô ngâm nở, lạp xưởng khô ha, một cây, hành tím, tỏi và hành lá. Các bạn sẽ xắt cái phần lạp xưởng ra, có lạp xưởng vô thì nó thơm lắm. Mình có kết hợp thêm lạp xưởng và tôm khô luôn thì cái nhân của mình nó ngon. Xắt ra nhỏ nhỏ, xong rồi các bạn sẽ xắt hạt lựu lại vừa vừa thôi. Tại vì một chút mình cho vào trong nhân cái bánh nó gọn gàng thì phần nhân nó sẽ đầy đủ hơn Hành lá các bạn cũng xắt nhỏ ra luôn ha. Mình chuẩn bị tất cả xong rồi cái mình hãy đi xào nhân. Hành tím và tỏi băm nhỏ nhỏ để đi xào nhân, hoặc là các bạn dùng củ hành tây trắng cũng được nữa, nó cũng ngon. Bún tàu này thì mình cắt ra nhỏ nhỏ một chút, cho một chút nữa mình cho vào nhân nó đều hơn. Phi thơm hành tím và tỏi ha, cho nó dậy mùi thơm lên. Rồi các bạn sẽ lấy cái phần tôm khô mình cho vô, không có cần phải để cho nó vàng nha. Rồi cho lạp xưởng vô luôn một chút là cái phần hành tím và tỏi của mình nó cũng vàng lên nè, trong lúc mà mình chiên lạp xưởng nè. Lúc này nó thơm lắm rồi, mình sẽ cho thịt vô. Phần nhân của mình nó ra cái chất mỡ ở trong lạp xưởng và chất thịt nó ra mỡ cũng ngon lắm. Mình thêm nêm vào đây là hạt nêm, muối, đường và tiêu, mỗi thứ một ít thôi ha. Cho gia vị của mình nó vừa ăn đừng có quá mặn, mặn là nó không ngon. Xong rồi tắt bếp, mình hãy cho bún tàu vô. Các bạn trộn đều lên. Bún tàu mình cho vô sau rồi cái mình hãy trộn lên ha. Tại vì nếu mà cho vô lúc còn nóng nó dễ bị nhão lắm. Trộn cho nó đều thì nó rút hết cái phần nước ở trong nhân của mình nó sẽ khô ráo. Cuối cùng là cho hành lá vô nè. Quay trở lại cái phần bột bắt lên trên bếp, các bạn đảo ở lửa nhỏ vừa thôi ha. Xào từ từ lại. Ở trong bột này đã có nước cốt dừa nên mình không có cần cho thêm dầu ăn. Bắt đầu nó xào từ từ rồi nè, nó hơi nặng tay rồi đó. Mình đảo cho nó khô lại một chút. Khi mà mình không có thấy bột nước nữa, vậy là được rồi đó. Tắt bếp luôn. Trong lúc cái chảo nó còn nóng các bạn cũng đảo thêm để cho bột của mình nó mịn hơn nha. Phần bột gạo mình khuấy vậy là được rồi đó. Sau cùng là hãy cho bột nếp vô. Khi mà nó kết hợp với bột gạo nó có cái độ nóng thì sẽ làm cho bột nếp của mình nó nở. Và mình cứ khuấy đều để cho hai cái loại bột này nó kết hợp với nhau. Các bạn đừng có sợ nó bị khô ha, mình cứ khuấy đi một chút, tự động nó sẽ mềm và nó vừa. Thêm vô muỗng canh dầu ăn. Mình trộn đều lên để mình nhồi cái phần bột cho nó đừng có bị dính. Cái bước sau này có bột nếp rồi thì các bạn cho dầu ăn vô một chút để nó bóng hơn. Mình trộn cho nó nguội bớt rồi cái mình hãy nhồi. Dùng tay mình nhồi đều lại ha, cho bột của mình nó quyện đều thành khối. Lúc này là mình thấy nó dẻo và nó mềm tay lắm. Vậy là được rồi đó. Bột của mình vậy là nó vừa nè, nó không có bị quá khô.
Rồi bây giờ mình sẽ dùng những cái khuôn bánh lăng nhỏ nhỏ như nè, quét sơn lớp dầu mỏng, xong rồi các bạn hãy cho bột vô mình dàn ra. Có cái khuôn á, thì á, mình cho bột vô mình làm, còn nếu mà không có khuôn á, thì các bạn á, nắn cái bánh hình tròn, rồi cái mình để lên mình hấp cũng được nha. Làm trong khuôn thì nó sẽ gọn gàng hơn, ra cái bánh nó cũng dễ thương hơn. Múc phần nhân á, thì các bạn cho vào giữa. Cuối cùng á, là mình hãy cho thêm một lớp bột, phủ đều lên trên cái mặt nhân, cũng dàn mỏng ra cho nó đầy khuôn. Quét chút xíu dầu ăn nó không có bị dính đâu. Mình làm tiếp ha, làm cho đến hết cái phần bột cũng như là nhân. Cứ mỗi một cái bánh vậy đó, các bạn cứ dàn cho nó mỏng ra đầy cái khuôn là được à. Và nhớ quét một chút dầu vào khuôn. Mình làm xong hết rồi á, thì mình xếp con tôm khô lên trên cái mặt nhìn cho nó dễ thương. Hoặc là các bạn dùng những cái chén nhỏ nhỏ đó, mình quét dầu rồi cái mình cho bột vô cũng được nữa, không có cần khuôn cũng được luôn. Mình chất hết vô trong cái nồi ha, tắt sẵn nước sôi, mình sẽ đem bánh đi hấp. Tính từ lúc nước sôi thì các bạn hấp ở lửa trung bình 15 phút là khuôn bánh nó chín. Do là mình hấp trong khuôn cho nên không có cần phải xả hơi nước. Các bạn cứ hấp cho nó chín với lửa trung bình là được à, bột nó trong vậy là được. Chờ cho nó nguội bớt nha, mình lấy ra thì mình ăn nó sẽ ngon hơn. Khuôn bánh của mình nó nguội thì nó tăng thêm cái độ dai, dẻo và béo ngon cho bánh. Lấy ra cũng dễ dàng, nó không có dính khuôn. Mình đã hoàn thành cái món bánh ngon rồi, thì mình ăn kèm một ít dưa leo và rau thơm. Bên đây là nước mắm chua ngọt, thì mình pha tỷ lệ nước mắm 1 đường, 2 nước sôi cùng với chanh và tỏi ớt băm nha. Cho nước mắm của mình cái vị nó vừa vừa ăn vậy đó, đừng có quá mặn thì kết hợp với bánh nó sẽ ngon. Bên trong phần nhân và phần bột rất là đều nhau. Bánh này thì mình có thêm bún tàu cho nên là phần nhân của mình nó sẽ đặc biệt hơn. Còn các loại bánh lúc trước thì mình làm với củ sắn hoặc là mình làm với thịt và nấm. Hôm nay có thêm bún tàu, bột nó trong và nó dẻo mềm. Phần nhân ở bên trong rất là đậm đà luôn á. Chan thêm nước mắm ăn nó không có bị ngán nè. Chua chua ngọt ngọt kết hợp với cái độ dẻo dai từ bánh. Ở trong bột mình có pha thêm nước cốt dừa nên ăn nó cũng hấp dẫn hơn. Thay vì các bạn dùng nước lọc, một món bánh ngon còn ngon hơn cả bánh ít trần và bánh đúc mặn miền Tây. Mình luôn sáng tạo ra các món bánh mới lạ để cho các bạn có thể thay đổi khẩu vị cho gia đình mình. Đơn giản mà ăn ngon. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Mình có thêm một kênh Alo Trà Vinh 2, mời các bạn xem và đăng ký kênh ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.